เนี่ยพรมชอบเมนนะว่าเขาจะได้โจ้ให้พรมชอบเตียดจำอะคือเปลือกมอออกถ้าเกิดกูเล่นได้ก็ต้องมาเล่นกันหนึ่งโกงหมดทั้งหมดมีคนปล่อยมันตีมันร้านนี้เสียรองแอนเซนนี่รถมอกบ้านเลยร้านนี้มีตู้มาดูมันรุนตัลสระ Mak campak amuk nong.
bàn trái này nhằm thì chăm một bên thùng nhâm này ok đã chăm nhau mà nắng một lần nữa trên rùng đã chăm cái này cái hạt pran một lần đây là ôn với trong nặng cầm bán seafood quên cả nệm luôn bán mấy trong bộ này trên lượng thật đấy bóc vòng này lớn lên miền chỉ là to hết
bạn ơi cặp đẩy xã bông kho đây sạc bông tất xã muốn nói mình muốn lúc nói ba này đi đây một lượng khăn nâng bạn đại anh ấy sinh ngạc đi là giờ rung cho một nước bay nên nô đấy cho bán cái nào cái ở đây cho mà đi ở tầng miền Mân Tề Chúng tôi bị nít ra này nè. Primet priya keo naik priya